我nhớ cho xong nó là nó chỉ at the end of the year nhớ cho xong nó thầu giờ sau đó nó chỉ I've been praying and asking God to cho thầu vật chữ để vật chữ yo cho bên trên nhớ cho lúc xong áo phản nó có cho nó mù xong đi cha nữa. I've been praying a lot and one thing that I ran across is that ku thầu vật chữ and then that idea came to my mind. I want you to talk about being filled with the Holy Spirit. All right? And 我论宁我本包万就 play， 呀，点么海了那些，我龙梦姐我论宁我本包万就 play。And I was excited about it. I thought, wow, that's a good thing. Yeah, 我上个一轮接路，我弄个咧整件行，要做tuần trình luôn nên it probably is good for us to talk about nhớ cho bé bên trên nhớ cho lúc xong nó and almost like a illustrator no I've been reading to understand luôn chưa luôn be filled with the Holy Spirit là gì spirit filled life nó ya you nên or you or bùm bò văn chụp play xong đi ya. And honestly, I am driving myself like Shiku, diving myself into something. And it's just I'm just struggling to understand. Cú chỉ tao tao luôn chơi luôn nằm mình nhớ cho họ cú kế và cú gà xe cho luôn nên và you luôn nên lý giải theo bùm bò văn chụp play nào vậy. And khi nào có struggle that và cú ping spend a whole month of January there. We'll talk about the purpose, the vision, the value, the culture because I'm trying to get into the guyo clearly nhớ cho lu show nó cho lu nên là sử dụng chế lu và you dạy tuần trình và you wa bùm bò you mua van chụp lên nhớ cho you lu nên because khi nào ý ya và cú chỉ chế cho cú as well as I'm trying to understand myself at the guyo clearly nhớ cho họ bên trên cái số vấn đề and so that cú thì sau đó bây chân trình luôn nên có bây hoặc là luôn nên trong cái chữ còn nói ý là cú mất đi là một sai để cú yên bỏ đó it is hard to talk about be filled with the Holy Spirit. Và cũng do back like about câu chỉ đối xong thọ cú chỉ do sư hư lúa nhớ cho bên trên Saint Paul Memorial Church thằng ta cũng tu sư lúa nhớ cho ta nhớ cho trong đó chỉ bé cú mua luôn chơi lúa hạt thì chỉ văn bé cỡ sáu văn chục play nếu lúc vui chín tụi tin này thì họ lựa trong lịch trả nếu ba lịch trả nhớ cho họ bé yêu luôn này ai sử dụng tuần trình vật chứ and a same thing back then cũng yên chỉ tạo tạo cho luôn chơi lúa văn chục play đó and also giờ bên mua hải cho bên mua bì cho Lucian nó chỉ cho hoàn chỉnh cho bên chỉnh hoặc là hải cho văn chụp play nó chỉ you can't try hải cho hoàn tạo thiết cái tiền là hoặc đây ya hoặc extreme thao cho nhiều chỉ nhiều kinh có chỉ chọn đó. And we were doing that thao Lucian bên đó bên kia cho I didn't know much of what I was talking about. Thì khi mà nhớ cho thầu lúc summer đó thì bây giờ mua ý lúc retreat cho bây giờ lo and then bây muốn đó thì cũng usually bây mua cái cờ bây mua cái có kia trong hòn đô thì anh ta bây giờ kia anh ta chơi cho lo nhớ cho Lucian đó and then thầu bây mua ít mò họ bây có closing section lại nó chỉ bây cho thấy cho cái cụ bên ba hạt thì bây cụ yêu khó kia cho luôn nên và yêu cái tuần trình và chữ bùm bò văn chụp play nhớ cho họ yêu luôn nên so bây cho thấy cho cái cụ thì bây là một sự thật thì bây giờ ok bây ni bây tu lo là một hai lục bỏ thở khi cho là luôn nên và chữ cho là một trình và chữ lý cha and then as you dạy tu sư you being trained nhớ cho họ kể cỡ mà là điều vấn đề có cho tu tin rằng là hai lũ nhớ cho sát thiên mà có sự bảo thì nhiều hai cho đã chi nhiều kể cho đã chi nhiều ở nhà đã chi
hai lu pa thơ ni cho wa te ya wa hai to te ya wa you ít hai to te ya de chi jong na ma so bé tu luận đó thì bé yên train là yên show là cho personal testimony quý yên mua sai ta quý yên mua khó ta so quý yên bảo thì exactly là bé tu đã là yêu hai đã chi cho là lu nên của là mình dùng vào chuyện thế là bảo vào chuyện sau đó là lu nên dùng ý kia so I was pretty casual testimony cho chân trên có cho lúa là bảo cho vào chuyện lo phụ thị so nhớ trong hôm đó bé hai cuộc bé làm một thì cũng chỉ có khi họ bé một thì bé là không có ta thì bé làm một cho bé tuần đó là hai lục bắt ta thì cũng mà đi làm một mua lục khoác kia cho thầu cơ thì bé mà là auto call cái tin nên làm một lệnh gì thầu vào chữ cho lợn nữa vậy so auto lùa cái lọ thì cái làm họ exactly li họ guideline và bé hay họ testimony và là shown đó thì I was not paying attention very much. I was in the back. I was not paying attention because I already know what they're going to say. And then go là auto thì cái lọ sao thì cái làm một hai thì thằng đó thì nên tận chúng mình thì cũng pin mù gió nên tận nhớ trong chắc can keep him busy until my time to come. So cũng nhớ đó thì là auto luôn là một hai ta thì tụi tiếp bé lọ thì tụi tiếp bé nên là lọ sao thì thằng đó thì cũng chỉ pay attention cho đó because each person take about 5 to 10 minutes on a person testimony. So tụi tiếp bé lọ sao thì I wasn't paying attention and then tụi tiếp bé nên lọ sao thì tụi tôi luôn nên lọ sao thì nên chỉ là hay something totally different. Nên điềuว่าจะชงในรู้เชื่อว่าจะให้กันให้จ้าchỉถ้ามาแค่จ้าเนี่ยขอ personal testimony 就是กันเนี่ยเรามา confess เนี่ยจะกี่เท่า in front of all 300 people นั่นเขามองได้นะมาเขาไปยิงไปจะหลบไปหมู่แค่ไปหมู่พอเป็นจริงเก็บไปหมู่วิธีไปเมื่อจ้าไปปวดแต่ละอ้อปวดไปปวดแต่ละเทียนแต่ละ and then that guyตัวรอนได้ในที่ลีลอที่ในเชื่อให้นัก personal testimonial ในที่เราหมดแรงในกิจเขา and that was not what I was expecting นี่เราแรงเขาในที่โอ้ในว่ากิจเขาลีนอ here ในตัว girlfriend ยันนอว่ากิจเขาลีนอand mother is very hard for him เดี๋ยวชิมานี่เราหมดแรงสิ做法主贴補盡的。我哋中國呢話就衝嚟些或者係你話做老門的 and what happened that night is that everybody exploded and 實在這裡過咗實在這裡 I mean everybody like just look at it start crying confessing to each other talking to each other I was like which part I was in the back playing with Nathan and in the touch of my life to calm because everybody's crying. I said, what is going on here? It was just like supposed to be just personal testimony about their faith. Why is everybody crying? You really just I wasn't there to hear the whole story. I wasn't there to see the whole thing. But everybody was crying because somehow something is moving everybody. Chống sợ là lúc xưa, sợ tu luôn đó là một confess ni chắc cái chuyện đó ta, and ni lo lên chỉ ta có như thế everybody start crying, and then Monday I didn't preach my sermon, I didn't say anything. I basically spent the whole night until midnight. Alright, 俾我頭二夢就真多，一旦冇個夢就 trying to calm down 就落天。抄就落啲，唔就落啲些啲，抄呢做嘅話要我嘅籌，我嘅籌呢就要攞拎咯呀。And that really teach me something. It taught me a lot of things. 呢做攞上的。Yeah， 我要包下啲，要 hear 到中，要包 conception 的中，要 in confident like a lot of preaching 個劇咗呢 ，a lot of subject 個劇咗呢 ，I'm very confident talking about that. But your delusion, li lunchia luna filled with the Holy Spirit, nama. Ya te ya wa ku yin chi tao confident, meng jo konda. But I want to lead us into that.
and có bé bỏ chọn that maybe God will do the same thing nhớ cho bé bên trên nó grow a church and bring us cho bé chọn trên là một có bé và luôn nên có bé bỏ cho tên nhà tuân cho nhớ cho họ luôn nên ấy chiều van chụp lì chiều van chữ là khó chỉ khó luôn nên you know after our experience we spent the whole night talking about it confessing blessing and praying that. But what happened is that it was not planned by me. Là xin bài cho thời cho là xin cho và tin này là hay lúc bắt thân à. Chỉ có ý yêu bên bà đó thì xin mà yêu va chữ nữ tế đi tế nụ và nhớ cho lũ sinh đó. Long đó bây giờ là lũ nên. And you know the greatest thing that happened nhớ cho bây giờ lũ nhớ cho lũ đó after her event that all youth grow from 200-300 people to 500 people on regular Sunday service. Et puis moi, j'ai touché les cheap water linda, tout mon père, je peux dire l'autre de somehow, va tu long ta peut dire le lunin, là je les ça ou le lunin que hao, je les share, là je les mu influence到le tout mon et puis trong như số nhá chân ta. I think nhớ cho họ bé bên trên giờจะไปยอมละมุกเกิดจ้าลุ้นเน่งว่าปุ่มบอกวันจบเลยลุ้นเน่งอยู่ว่าจะอยู่เท่านี้ว่าต่ออยู่ลุ้นเน่งเขาว่าจะได้เชื่อได้ว่าบีอีกข้อว่า change us if God decide to move each one of us actually 要ว่าจะจะ只是 move someone actually somebody in our church and impact all of us เราหมู่ว่าต้องลงต่อไปไอ้ก็ไปปอดสาวว่าจื้อลูกฟื้นทีปอดสาวว่าจื้อเตเรนเดนูเนี่ยจะรู้เน่งไอ้ลงต่ออยู่รู้เน่งคุณเชิญต่อจากคนต่าง will move the church to a higher level วิจารณ์จะเป็นเชิงที่อยู่รู้เน่งก็เย่ก็จะเดี๋ยวจะจัดที่จะว่าชนสิ and เนี่ยจะรู้ the next couple month I'm going to talk about Lunchelo, I'm going to talk about the whole message of the filling of the Holy Spirit. Luneng or Bumba. Van jo play nhớ cho yếu ninh. Mà giờ bé muốn nhẹ nhớ cho họ cho để no. E blow mà nói there. On one occasion, they were gathered together, and Jesus commanded them, "Do not leave Jerusalem until the Father sent you the gift He promised, as I told you before. John baptized with water, but in just few days you will be baptized with the Holy Spirit." Nhớ cho hông kê và lục cú nằm Acts 1:4-5, mà bê là một bỏ cho ý là chuyển chân nhớ cho hậu. Luôn nên, tuần chân luôn nên là gì? Nhớ cho hậu kê của Chúa Giêsu, có chỉ trả bên chân. Chúa Giêsu nữa hay đi nó cho nên cho disciple. He said that this. God made a promise for me, and God made a promise for you. Et bây giờ cho one chân và Chúa. Bây giờ cho Chúa Chúa Giêsu cả. Bây giờ cho và Chúa để tin. Mà và Chúa mới cho cái cho lục bù cho God để bù cho cô. God has a promise for you. And Jesus is telling us that God is going to send a gift to you. Giờ ý là không Chúa saying và Chúa. You're xa là cho nên. The promise will come from God. Mà nhận đó giờ và Chúa cho lũ và Chúa một cho bé mà giờ có mong đó mà giờ ở lo đó và Chúa lo. Ấy có chân chính để cho Chúa Giêsu cả là. Là có Chúa nhỏ, lúc xưa là lấy Chúa nhỏ đó. Một chân nó ở lúc xưa ở là sai họ không đó, và Chúa xa lo, và Chúa cho lũ và Chúa xa lo cho lo. Mà là thế li, và đã chỉ thế ở đó rồi, và đã chỉ thế ở mua rồi, và đã chỉ thế li, và tao muốn chinh đó. Mà giờ bây giờ đi trong nhìn nhớ cho họ để họ lựa chọn ý nó mà bây giờ bảo tao là họ promise what God made it to Jesus Christ and made it to the church is the coming of the Holy Spirit
我主耶稣的要万主不离。và chỉ cho lũ bố cho Chúa Giêsu để bố cho chân chân để tỏ cả của Chúa Giêsu môn là mà và chỉ ở xa van chụp lì là em còn nói ý là chân chế hay nó cho tiền tỏ cả của Chúa Giêsu môn đó mà the Holy Spirit will play a major role là chỉ a vital là chỉ essential role in the life of the believer in the church. Van chụp lì và làm mỗi thế họ lử là chỉ có ý phình để tuân trình luôn nên thì bận trình luôn nên và phải chịu tết tết nó. Bây giờ chúng ta tao hạt thì who is the Holy Spirit? Van chụp lì ya đã chi, ya lành từ thế họ lử ya đã chi, như lâu ya đã chi. Và chịu theo lịch cho lục bút cho bây giờ chủ to, có bây giờ giải van chụp lì mà, bây giờ đã chi, bây theo linh đạo. Mà nhớ cho họ để đến Act 1:8 để đến trong yên cái gì mà nói thế you will receive power when the Holy Spirit come upon you and you will be my witnesses telling people about me everywhere. Ý là và Chúa Giêsu hay cho chân chân hạt thế khó và cú hay có nề to cho nó và nề to dài. Ya không có va chữ salon đó, và ya van chữ plin đó, mà ya có nét to cho họ tiệt. The key word is the power. The Holy Spirit will give power to the believer to do the work of God. Và ya kế và bị trả tự va chữ tâm mong sống, bu cho tin linh điệt đi. Con nói ya có chỉnh chế nhớ cho họ bị luôn nên hoàn chỉnh va chữ. The essence of the church is defined by the receiving of the Holy Spirit. Bên trên một cao bên trên sở trên bên trên và tới bên trên giờ làm được kế và chỉ cho lúc thì被在有完全不一样就好有路内了是要做被完全不一我的路要做好本身。The church is defined by receiving the Holy Spirit. 本身也本身，我要挖掘啥的，挖掘说的，个要挖掘本身，要个莫挖掘不灵要做好本身。What distinguishes us from him? The power of the church is defined by the receiving the Holy Spirit. 被我们认为是这路的，主耶稣因的本身呢有我到后里，但本身呢有我到后里真正不做够呀，呢到在。Fan cho play lo fu ti nya cho ne lo ning ma ne teri wa ta ko te te. The ministry of the church is defined by the receiving of the Holy Spirit. Bên trên yo tao va chữ te te nu mo ja mo tao de mo tao da te wa tao cho ya ya bên trên da ni yo chu mo van cho play lo fu ti nya cho hao bên trên da teri wa tao va chữ te te nu mo tao so. So 这里话就走路海嘛，头背了木狗走，本身是讲真我话就掉了真话就掉去所看天了木小称为本身，要本身的要来我到话就得努天，来有我话就得努，天来有我就掉去所看天，来有全部话就不离，要做好来路内嘛了天要一讲真我到话就得努天，我到话就得到达的。bây giờ muốn nhìn nhớ cho họ để nó chung on cái in đó talk very much about the role of the Holy Spirit in the church, actually in the believer. On the day of Pentecost, all the believers were meeting together in one place. Suddenly there was a sound from heaven like the roaring of a mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. Then what looked like a flame, a tongue of fire appeared, settled on each one of them. Then and everyone present was filled with the Holy Spirit and began speaking in other language as the Holy Spirit gave them this ability. Giờ bên muốn nhìn nhớ cho họ gây vào là cú nó
bây giờ bắt đầu thì nhớ cho solution thì để tên nó trong on the paper a really powerful phenomena is happening nhớ cho thầu chi Giêsu hai chỗ chân chân thì cú yếu mù là nên nhớ tỏ cho nóวันnày tỏใจlàวันchụp lì mà này là我好虑nhớ cho này luôn này nhớ cho bên trên mà này thế li mù我到古代的呢。bên nhìn nhớ cho họ và chủ đề tên nó chung ở cái ý mù mù đông gì mà bên đây bảo đó thì chính đề đó cả và chỉ xuân đó nhà nó thì chỉ sĩ trở đi chỉ số hai the birth of the church began with the coming of the Holy Spirit bên trên sợ là một chân và ý bên trên là chỉ到bên trên要làm的lúc sau我被nhìn nhớ cho họ để tên nó chung ở nằm để và chữ cho văn chụp đi了，做真正我鸟我见到，là tôi sĩ số我见到，là tôi鸟我见到，头发只搞我只走路，头路sau văn chụp đi了，văn chụp đi thế là 我好累做了路宁，搞了做了路宁，là thế 我到受成为本身。The church movement is determined by the work of the Holy Spirit. 本身是成为本身的，我到我去点呢。要让的最好的我完全不我真的。The conversion of believer is determined by the work of the Holy Spirit. 要找路线的，找路线完全不了真的。被读被认知目要从要做好点点从安的目嘛，被把到点第路线完到在完全不的是。耶稣就对地出生被读要读啊，佢要我去走路。cho tôi đi bé phá từ tin này là một trong vài chữ nhớ cho tin hôn đã có sự that is what God is called powerful phenomena is happening there. Tàu bên trên một vài chữ bì là 我好虑nhớ cho bên trên我到vài chữ để到mua sắm what we call nhớ cho solution nó tạo ra 我去也是讲那点那they call we are in the age of the Spirit, Holy Spirit phenomena. Lucia này là Lucia chỉ thầu chỉ Giêsu, giải luôn địa tên nào mù lại, văn chú bì lò lại, là cho Lucia nó, mu cho Lucia Giêsu cho lò. We call it the age of the Holy Spirit. Đồ này anh đồ ở văn chú bì là ở hồ lự nhớ cho bên trên thế, nhớ cho tuần chân luôn này. Et tuần chân này you to be defined by the power and the work of the Holy Spirit. Epete watawacho teteno. You see nhớ cho teteno trong all cái chi mà này. Everyone present was filled with the Holy Spirit. Lo lo na ya the key word nhớ cho họ tuần chân luôn nên. That is the most important thing we need to understand here. Ya bây tuần chân va chữ. Bây chữ tia va chữ lo chữ yêu luôn nên nhớ cho họ yêu luôn nên yêu thế này tao va chữ sao cũng sao mà yêu thế của tao va chữ thế thế nào yêu xin nhớ cho va chữ sao lo Ephesos trong chín cái gọi ya mà nói là do not be foolish but understand what the Lord's will is nếu để biết sao cho tin nên cho có biết tao để biết ở đây trong sai thì ya nó ya ya 我话主的是不做tunchen luôn này, right? Có tunchen luôn này. This is the Lord's will. This is God's will for you and I. 话主的是不做 God 的不做故，要nhớ cho họ nào. Don't be drunk with wine, because that will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Người ta sao họ tin này họ để họ cha. Hiện tại有我就可能不是本种，这是嘛台湾就比拉姆，要找个路能，我可能不把莫完就比，个路能他有种，而个别的到这好，they do not don't be drunk with wine, and because it will ruin your life. 可能有一個你 talk，你係做咗少，有路能正話住，係有 spiritual。a thing nhớ cho you nên trong vật chữ. Don't be drunk with wine,
thầu u mà chọn chân thầu u ý là li bé mà hay lỡ hậu đê hậu chờ lỡ qua u nó chỉ có ý là li hay lỡ yếu chủ hoặc có lỡ tu câu lỡ ấy lỡ mà li muốn chỉ tàu sản xuất bì lỡ mà cả tàu sản xuất bì theo linh ta and ý là ý sẽ tin rằng lỡ yếu chủ hậu chua lỡ chủ hậu sa tin lỡ ấy lỡ theo li nhớ cho ý khó steed或者nhớ cho ilu ít khó và nữ chim nữ bỏ tàu là xin chim mình đó là mà ấy vợ chú cho lui tiền nó bé lu nên chân vợ chú bé chỉ ni ở lên đó bé chỉ ni hậu đây hậu giờ có bé cao lại là chỉ bé tới chim mình bé là ấy bé mà lấy tiền ô bé mua bé muốn chi vợ chú bé nó vợ chú hay luôn nó bé mua bỏ đi nó thì chú vợ chú để tiền vợ chú bì là cả có lúc xưa luôn chú sư họ nói họ chỉ nhận raก็ชินนี่เขาช่วย to say that you are a spiritual state to meet with God. You don't need to be drinking wine or alcohol to be in a state where you meet God. You don't need to be drunk to be in a state of that. Thế nhưng mà you nên you chân vào chữ. Thế có you have to nên minh bệ. You have to nên you bảo hoặc thế you ở lúc nên hậu vào chữ thế xưa. Là cho lúc sợ và you minh bệ đó. So, của cho bé là một nhớ cho họ lúc sau nó bây giờ là một cái the next a month or two cho lúc nên the spirit filled là should be filled with the Holy Spirit còn đây là họ vô và chỉ để share bù cho God bù cho cô we live our life filled with the Holy Spirit có bé vô bé lúc nên có bùm bò và cho play sẽ dùng lý giải. Bây giờ là một cái gì vậy? What is the feeling of the Holy Spirit? It's all about. Cái của bé tàu vận chuyển bình nó nếu mà cao không bộ giá thế thì dùng lý giải nhớ cho yêu nên và yêu hay tuân chân và chữ. What needs to take place in our life to be filled with the Holy Spirit? Yeah, that chi or your chủ sĩ nhớ cho yêu nên yêu thế bảo thì yêu hay tuân chân và yêu mua cho cái bùm bò vận chuyển bình. It's a yate you la at the oh you hold the hotel or you call ta you with ta la you the oh cũng một văn chụp play you cứ lừa hai lâu cho早点đó là you oh cũng một văn chụp play của thế bảo thế luôn nó là gì đó thì gì mà you qua you luôn nên sử dụng bảo thế you hay tuân trình và you một văn chụp play nhớ cho nên how do we know that we are filled with the Holy Spirit? Bé ở chỗ bé thế bảo at the bé một văn chụp play nhớ cho bé luôn nên as bé tuân trình và chữ and how do we live a life filled with the Holy Spirit? Bây giờ ở chỗ bé luôn nên bây giờ ý tuân trình và bé nên bùm bò bé để xia có hậu và chữ để xia tiếng họ nói họ của cho bé là một sai của cho bé là một cái của cho bé là một sản xuất và chữ sao luôn thì yêu tuân trình yêu lo ý có chuyện yêu nhớ gì và chữ yêu bụng mua cho kiện trả yêu bụng mua cho kế và yêu sản lo có yêu nhớ gì và chữ yêu bảo và chữ dùng yêu và hậu và chữ để sử dụng mấy số sự bảo lo số chân đã một trái bình trình này thì cú hai lô nhà bù trò bình trình này chân chân có vì này là chân chân này tuân chân tao năng có biết cho sau nó lại cú tua cho nên là muốn cho chỉ cho này kia này tất cả nó bây giờ lúc trong tất cả là nên chỉ trong rồi cho mình hiểu nên nó nó mình nhiều sự ấy nó chỉ tao cho mỏ nhà mỏ taoเลยnhà mỏ chế và còn nên lo như cho nên luôn nên sao tao để tuân chân nên luôn nên có chủ quan nên luôn nên thế thằng cũng nhiều họ là một bao và chữ chân tiền cũng có tao cũng có mà lo như cho cũng nên và chân và chữ cũng có vợ cha cũng nên thế thì dùng rồi lo rồi có yêu tuân chân và chữ và yêu khó cho để yêu nên chân và chữ be more mature nhớ cho yêu nên chân và chữ closer to God and filled with the Holy Spirit ấy có yêu tuân chân và chữ bảo tao để yes tu nó yêu tu và yêu cuối từ mình remember tao Chúa Giêsu nếu ở cái cha cho đây đây là một bảo tao để Chúa Giêsu nếu ở cái cha cho đây mà phát triển ra lối yên để thảo luận sở Chúa Giêsu cái cha cho đen đó mà yêu ham mỗi Chúa Giêsu cái cha cho đen ta Chúa Giêsu tạo ra được họ để lo mà mỗi ý tu đó với thằng họ nhà cho Chúa Giêsu
là trời là Jesus mà mua lúc xóa hay thì tu nó ya cụ tu this is my beloved son I am well pleased và chữ lành bảo Jesus tu nó ya cụ tu nó ya cụ tu mi nhua e cụ cháu xe cho nên có bao giờ có và chữ would you like to hear God saying that about you hay thì you are my beloved son actually you are my beloved child có yêu tu cụ lũ cha e cụ cháu xe cho con lũ này hoàn thành và chữ cụ cháu xe và có cho con lũ này và hậu cụ để xe I wish that có bé giải tu chân và chữ and at the end of our life better I don't regret anything cụ chỉ cụ sĩ cụ nên chân và chữ cụ cháu xe lo cho cụ nên chân và chữ ấy và chữ nguyên chân tới và chữ cháu xe cho cụ nên chân và chữ as well too ấy bé cũng sẽ kể bé sống ở chữ bé và nên nhớ bé pray that we will live our life một giờ kiến chờ một giờ kế và bé sau và bé luôn nên có bé lo chữ bé trả chữ bé bỏ bé luôn nên có bùm bỏ và chụp lên cho bé luôn nên so that we know how to do your well. As we study and we tackle this message, có thể anh đây họ và your challenge to be to lo nhớ cho bên này. You will revolutionize our church, our people, our life, and to be a role model for others to see. And what you be một số những sự tự phi bút cho as we go about cho lưu văn tí tận thế nào, cho lưu lý tận thế each day, what you put something in us that we will live our life. To know that you are with us every day. Bill God, Jesus, Amen.